Can you hear me? Yes. Yes. Okay, thank you. Good morning, everyone. So today we're going to work on the Construction Economics 1 coursework. So, due to COVID-19, for the first semester of the next academic year, we have to start in this week. It's pretty weird because normally, if we compare to last year, at this time, we often prepare for the final exam. But the school pushed everyone to start the new semester at this time. So we don't have any semester break. It's very hard for you and for me as well. So that's why we have to focus consciously on that and have to pass through this course, okay? This course is focused on construction economics. So we have divided this course into two parts. Is the first one is provide the very basic terminology in Construction Economics 1. So let's get started. I got here in the list we have 53 students in the class, but now it's just more than 38 students already logged in. So have to wait. I think that we need to wait a few minutes more to get more students in the class. Okay, for the introduction in the class. So what is the construction economics? I think that in construction economics, we discuss in three different parts. The first one, we consider the term engineering economics. So in reality, we face a series of problems. For example, we should buy or lease construction equipment, or which construction method should be selected. Or, for example, should we invest in this project or the other? So we face the different decision to make. In this part, engineering economics, we focus on how to make the decision based on economics terminology, based on economics indicator. As I said, if we try to invest money into this project, we have to calculate the indicator of the project, and let's see what is the maximum, what is the minimum, and based on that indicator, we make a decision how we can choose to invest money into the project. So this part we call engineering economics. So engineering economics choose technical alternative based on both technical and economics indicator. So you may discover more in the course engineering economics later in next semester. The other part is construction management. We mentioned in this area because construction management focus on how to manage project from the beginning, from the idea stage, and then throughout designing, constructing, transferring, and operating and maintaining the project. So we try to keep the project run on track and reach its target on time. So we call construction management. So it's one also the very important knowledge in this course. And the last part we consider and mention here is business administration. So in this part, we consider calculation and how to calculate and analyze the business ratio and indicator to discover the current business situation in the company. And then we can make the suggestion how to manage the company and make the solution to solve the problem in business situation. So three parts here make the construction economics. So we will discuss three parts in the same course, construction economics. Okay, I just introduced about the course. And here the program we follow in this course. You can see in the slide, we got 6 chapters here.
Today we're gonna start the chapter 1, the construction industry in national development. I mean, we can analyze the position of construction industry, how it contributes and benefit to the national development. We try to allocate 6 hours on that. And for the chapter 2, it's sales management in construction. In this one, we don't focus seriously on that. I mean, we don't have a lecture on this chapter. I think we have assignment on that. Probably I will send you the legal document, and then we can take time at home and try to find solution for the problem, try to answer the question in chapter 2. It's just based on you scanning and skimming the content of the lecture and legal document, and then try to answer the question for the chapter 2. It's not appear in the final exam as well. I mean, chapter 2, you can do it by yourself. And chapter 3, we focus on construction labor and wage. So we try to analyze how many labor in the construction, how many types of labor in construction company, and how we can calculate the salary and the wage for the construction labor. Is focused on chapter 3. And then next step is chapter 4. It's quite a main part of this course. We focus on capital and asset in construction business. It's mainly focused on business and economic terminology. So we allocated here 6 hours for that. It also includes the exercise, and we can prepare this one intensively for the final exam. I mean, the chapter 4 is very important for the final exam. So try to focus on that here. Of course, we have midterm exam. Is just very short exam. It's 1 hour. So in this slide, we can see that the midterm exam is allocated just behind the chapter 4. But in reality, we can move that in the end of the course. I think that is based on the COVID-19. If we keep running the class online like this, normally we can put the midterm exam at the end after we finish all the content of the course. And next one, we focus on chapter 5. It's a construction investment cost estimation. So in here, we try to be familiar with some estimation technique, how to estimate the cost of construction from the beginning to the end of construction duration. It's also a very important chapter. We allocated here 6 hours for that. And the last chapter, we focus on accounting, managerial accounting for the construction business. So we try to calculate and estimate the value of indicator based on accounting data. And then based on that, we can conclude about the health of business in construction company. We can conclude about situation of the business administration here in the company based on the calculation of indicator. So here the all content of this course. We focus on 6 chapters in total. And of course, at the end of the class, we have tutorial and exercise discussion. It's make 6 hours as well. So it's more room for you to discuss about the topic, discuss about exercise, and prepare for the final exam. Okay, so it's all content for this course. We can spend total 39 hours. I mean 30 class. Okay, for the regulations, I mean we have general regulation for the class. Firstly, for the KT class, the course can be taught fully in English with some necessary Vietnamese explanations. I mean, it's prepared for you for the next step in order to do the final thesis and graduated with the high distinction. So I think that is benefits for both of us.
You can practice English by yourself and also have me to improve my English as well, because I use English as my second language as yourself, and also we try to push our environment and push us to practice every day, every classes. So that's why I offer this class fully in English. And of course, if we have some, very hard terms to explain, I will try to translate it into Vietnamese and help you guys to understand clearly about what I'm saying. Okay? Ở chỗ này mình dừng lại một chút để mình nói để cho các bạn hiểu hơn một chút. Đó là chúng ta sẽ học thảo luận và làm việc bằng tiếng Anh trong môn học này. Và sau đó thì mình có thể add thêm một số các cái explanation, một số cái giải thích cho các bạn để chúng ta hiểu hơn về một số các thuật ngữ rồi nội dung chính của môn này. Các bạn có trao đổi gì thêm gì về cái quyết định này hay không? Chúng ta cùng trao đổi đi. Chúng ta có cái có idea hay là cái ý tưởng gì về cái việc chúng ta giảng dạy hoàn toàn. Các bạn vào trong lớp học thì chúng ta bật các camera lên nhé. Đây là lớp buổi sáng nên có thể là chúng ta chưa ra là nhảy ra khỏi giường, đi ra out the bed, watch your face and then turn on the camera. It help you to focus fully on the course. Okay, you guys. Em thầy ạ, em thay mặt các bạn thì em có offer cho thầy là khi mà thầy vừa dạy tiếng Anh thì thầy có thể đang xem một ít tiếng Việt để giải thích luôn để cho chúng em dễ hiểu hơn không ạ? Ok, cái này thì chắc chắn là sẽ có rồi. Dạ vâng ạ. Ok, các bạn trao đổi thêm đi một số các cái mà chúng ta cần thống nhất trước khi vào lớp. Thế thì cái này thì trước đây thì chúng ta đã có cái môn nào mà hoàn toàn tiếng Anh mà giảng dạy như thế này chưa? Dạ bọn em chưa thầy ạ. Chưa có, ok. Dạ vâng. Các môn khác thì như nào? Họ sẽ đan xen hay là họ làm thế nào? Dạ vâng, thì có một số là giáo trình thì có thể là các thầy cho tiếng Anh nhưng mà các thầy dạy tiếng Việt. Ok. Và hoặc là có thể là các thầy dạy song song luôn ạ, vừa giải thích tiếng Anh luôn mà vừa giải thích bằng tiếng Việt luôn. Ok, mình hiểu cái đó. Có thể là những cái lớp đấy là bên ngoài khoa đúng không? Dạ vâng ạ. Chúng ta chưa vào những cái môn chuyên ngành của trong khoa. Đây là một môn gọi là chuyên ngành có lẽ là đầu tiên đúng không? Mà nó cũng cung cấp cho các bạn cái kiến thức nền tảng đấy, thì đặc biệt là phần gọi là phần thuật ngữ ấy, thì nó sẽ cung cấp nhiều cho chúng ta. Thế nên là tất nhiên là học nó sẽ với một số bạn ấy mình không rõ trình độ tiếng Anh nói chung của cả lớp như thế nào. Thế nhưng mà nó sẽ khó cho một số bạn là lúc đầu nó sẽ chưa quen. Cái đó thì đương nhiên rồi, và khó cho cả mình nữa. Chúng ta đều khó cả đúng không? Đứng ở cái vị thế nào chúng ta đều khó cả. Nhưng mà nó sẽ như mình nói đấy, thì nó ép buộc chúng ta phải làm việc ở trong cái trạng thái là chúng ta cố gắng để vươn lên, để chúng ta hiểu nhiều hơn trong tiếng Anh cũng như là tập cách giao tiếp. Đấy, thế thì chúng ta tập trung một chút trong cái việc nghe giảng là một. Cái hai nữa là bài các cái slide cũng như là các cái nội dung giảng dạy này thì mình sẽ gửi cho lớp trên hệ thống CMS đúng không? Chúng ta biết là cái CMS ấy là nhà trường đã chạy cái hệ thống đấy cũng được 2 năm rồi đấy, gần 2 năm rồi. Thế thì các bạn có thể download các tài liệu trong đó. Hiện tại thì cái này nó chưa mở cho kỳ này, nhưng mà có thể là một vài ngày tới thôi mình sẽ mở cái hệ thống đó ra và chúng ta sẽ tải cái tài liệu đó lên. Thông thường thì các lớp mình sẽ không gửi cái tài liệu trước, nhưng mà đối với lớp này thì chúng ta sẽ đọc trước cái tài liệu nhé. Mình sẽ gửi cái tài liệu đó trước để các bạn có thể là đọc. Thứ nhất là đọc trước cái nội dung hôm nay chúng ta nói về cái gì. Thứ hai là các cái thuật ngữ đấy hay các cái từ mới đấy thì chúng ta tra trước cái nội dung đi để biết xem nó là cái gì. Sau đó là khi lên lớp thì chúng ta sẽ trao đổi nhiều hơn nhé, nó sẽ khác so với lớp khác một chút. Thì đấy là cái đầu tiên mình muốn nói về cái English ở đây. Lớp mình thì đã bạn nào có cái IELTS 6.5 trở lên chưa? Có bao nhiêu bạn đạt được cái mức đó rồi? Mình nghĩ là chắc cũng không phải là ít đúng không? Hoặc
Vừa rồi là bạn có một bạn phát biểu tên là gì nhỉ? Lớp trưởng hay là ai đấy? Dạ vâng, em là lớp trưởng ạ. Lớp trưởng, bạn tên là gì nhỉ? Em tên là Long ạ. Long à? Ok, Duy Long đúng không? Vâng ạ. Duy Long nhắn cho mình vào cái mục chat nhé, là cái số điện thoại của bạn nhé. Dạ vâng ạ. Để có thông tin thì mình sẽ liên lạc. Dạ vâng ạ. Lớp mình trình độ tiếng Anh các bạn thế nào Long nhỉ? Dạ, trình độ tiếng Anh thì Có nhiều bạn IELTS 6.5 và 7 chấm kiểu như trên đó chưa? dạ, hiện giờ thì em mới biết là có một anh trình độ tiếng Anh là đạt đến khoảng 7 chấm ạ, 7 chấm hơn ạ. Vâng. Rồi, cảm ơn Long. Thế những cái gì mà mình vừa nói lúc ban đầu ấy thì các bạn có nghe, có hiểu được không? Tức là những cái phần đầu mình vừa giới thiệu đấy. Đã có hiểu được ạ. Đấy là mấy cái phần cơ bản thì thầy nói cũng dễ hiểu. Ok, mình sẽ cố, thứ nhất là nói cũng sẽ chậm thôi, và mình sẽ nhấn nhá một chút để chúng ta hiểu được cái nội dung, và mình sẽ nói ví dụ một ý thì mình sẽ nói khoảng 1-2 lần gì đấy để cho chúng ta có thể hiểu nhé. Thực tế là các bạn có thể là chưa có slide thì các bạn chưa đọc trước thì các bạn chưa hình dung ra. Còn còn cái phần này năm ngoái last year ấy, là mình work với cái lớp 62 Ktxd ấy, thì các bạn ấy tiêu hóa khá tốt, tức là không có vấn đề gì khó khăn cả. Đấy, đều ổn nhá. Đầu tiên thì có thể chưa quen nhưng mà chúng ta sẽ tập dần. Ok. Đây là mình nói một chút để chúng ta hình dung được cái nội dung. Thế thì đấy là về nội dung, về chúng ta giảng dạy và học tập nhé. Tiếp theo này là because we work fully in English, so the exercise and exam, I mean the midterm and final exam, will be designed accordingly in English as well. I mean, if we learn and study in English, and then exercise and exam will be designed fully in English. Cái này tức là các bạn sẽ làm bài tập và cũng như là kiểm tra toàn bộ bằng tiếng Anh sau này. Tức là cái đề của chúng ta, và khi chúng ta viết vào cái bài ấy, cũng là viết tiếng Anh. Có nghĩa là no room for Vietnamese here. Ok. Tất nhiên là một số các cái phần lý thuyết thì mình sẽ nhấn mạnh vào đấy là chúng ta sẽ học phần nào. Còn quan trọng là phần bài tập nhé. Cái phần bài tập là các bạn phải giải này, phải luyện trước này. Sau đó chúng ta sẽ làm bài. Đấy, có nghĩa là mình nhấn mạnh ở đây là cả phần bài tập và cái phần bài thi. Đấy thì chúng ta sẽ làm bằng tiếng Anh. Tức là đề thi và cái phần viết của các bạn ấy. And then this one is very important. Big bonus and incentive will be given as full English version has been chosen. I mean, if we study in English fully, every content, everyone will get the big bonus. I mean the mark for the final exam and the collecting mark. Có nghĩa là các bạn sẽ có một cái điểm thưởng, rất là lớn. Cái này thì nó sẽ được cộng, thứ nhất là điểm quá trình, và thứ hai là cái điểm final exam của các bạn nhé. Bởi vì chúng ta là học bằng tiếng Anh nên đương nhiên là nó sẽ khó hơn các bạn khác khi mà học cái môn này bằng tiếng Việt. Thế nhưng mà chúng ta sẽ có được cái phần đó. Thế thì cái đấy tùy thuộc vào cái đánh giá trong quá trình học của các bạn, cái big bonus này. Tức là có thể các bạn có thể cộng 1 điểm, có thể bạn có thể cộng 2 điểm, có thể có nhiều hơn, tùy vào cái việc các bạn tham gia vào khóa học nhé. Cái này thì các bạn chủ động thôi. Cái này tí nữa mình sẽ nói rõ hơn. Nhưng mà chúng ta hiểu là chúng ta sẽ có cái big bonus ở đây. Đấy, ví dụ như là final exam thì nhiều khi là các bạn chỉ làm được 5 điểm thôi. Nhưng mà đối với lớp KTE mà chúng ta làm bằng tiếng Anh ấy, thì các bạn sẽ ít nhất là có thêm 2 điểm nữa cho phần final exam. Đấy, thì chúng ta sẽ có khoảng 7 điểm cho cái bài thi 5 điểm. Kiểu như thế. Thì chúng ta cũng hình dung là chúng ta sẽ có những cái lợi thế hơn về mặt điểm số ở cái phần đó. And then next one we have another requirement for that is a dictionary. Everyone knows that dictionary is very useful for learning English. So in here, I require you to prepare at least one dictionary along with you during the class. You can find the software, install that in the computer,
And also you can install the app on the smartphone in order to search, looking for the new word immediately during the class. If you see in the slide, if you hear some new words, you can search for the meaning immediately, and then you can write out that somewhere in your notebook in order to study later. Okay, it's a requirement. If you don't have any dictionary in the class, if you see any new word, you don't have any way to find the meaning of the word, and then you miss the content of the class. Okay, so try to find dictionary, install that in your smartphone, or use the traditional old paper for the dictionary and search for the meaning of the word if you see something new for you. Okay, it's a requirement. In here we have two types of dictionary you can use. The first one is English and English version. That means you can see the you can search the word in English, and then you can see the meaning in English as well. And the second type, we have so many types of dictionary, is called English and Vietnamese version. That means you search the new word in English and you see the translation in Vietnamese. It's also helpful, but I think that for the first version, E and E, English translate to English, is very helpful as well. It's very important. Okay, try to prepare dictionary belong to you during the class. Here is the general regulation. And then we discussed about the mark. The first one, the most proportion is collecting mark. Cái này nó gọi là điểm quá trình đấy các bạn. Collecting mark is account for three parts. The first one, participation assessment, is account for 40%. It's including Q&A and quizzes. You know, Q&A is question and answer. So every class, I can try to make the room for Q&A. That means I put a question on you, and then you try to give back the answer to me. And also, if you have something you don't understand clearly, you can ask me or make the question on me. Okay, it's called discussion mark. So this one is account for 40%. So try to make the question and try to make the answer for this question. You can get the collecting mark here. And also we have the midterm exam. It's account for 40%. Of course, it's open book test. It's not a test, it's just exam. It's very short exam. I think that we have maximum 1 hour for the midterm exam. You can practice the exercise on the exam only. It's open book. You can use the material. You can open the book freely by yourself for the midterm exam. Okay, and then we have the bonus. The điểm thưởng đấy. Cái điểm thưởng tức là cái bonus này, tức là nó góp 20%, tức là 20%. Cái này thì mình nói rõ với các bạn, cái bonus này là nó dành cho những câu hỏi và câu trả lời nó khó một chút, tức là nó cần phải tư duy một chút. Thứ hai là nó cần các bạn trả lời nó gãy gọn một chút, thì các bạn sẽ được điểm này, và nó sẽ đánh khoảng 20% so với cái điểm quá trình nhé. Cái chỗ này thì mình nhấn mạnh lại đó là chúng ta sẽ không có quá nhiều cái việc điểm danh đâu. Kể cả học trên lớp cũng như học online này thì mình sẽ không điểm danh bằng cách tức là rolling your name ấy. Cái việc mà roll your name ấy, thì đấy là cái việc điểm danh ấy, thì nó sẽ rất hiếm khi xảy ra. Và quan trọng ở đây là bạn phải đánh giá cái sự tham gia vào khóa học của các bạn ấy. Tức là chúng ta nói nhiều hơn. Nói ở đây là nói vào cái phần mà chúng ta đang thảo luận này nhé. Các bạn có thể đặt câu hỏi, các bạn có thể trả lời câu hỏi và đóng góp vào cái phần. Ví dụ mình nói là ngành xây dựng nó có đóng góp gì cho nền kinh tế chẳng hạn, thì các idea của bạn thì các bạn cứ nói ra, và chúng ta sẽ dành cái thời gian cho cái công việc thảo luận đó. Thì cái đấy nó đang đánh gọi là cái điểm gọi là điểm tham gia trong khóa học nhé. Và cái điểm này thì chiếm 40%, phần trên ấy. Đấy, nó chiếm rất là lớn, nên là chúng ta sẽ không điểm danh đâu, các bạn chú ý. Mình muốn nghe các bạn nói nhiều hơn, đóng góp vào cái khóa học. Đấy, thì cái điểm quá trình là đánh giá như vậy. Nên là một số bạn mà có thể theo dõi khóa học từ đầu đến cuối nhưng mà không nói một câu nào hay là không tham gia thảo luận gì cả, thì đến cuối kỳ thì cái điểm
quá trình của bạn có thể sẽ rất là thấp đấy, tưởng là không thấp nhưng mà thấp không tưởng đấy, nên là lưu ý cái chỗ đấy nhá. Tham gia vào khóa học. Chứ còn cái final exam thì đương nhiên nó là cái việc mà chúng ta đóng book rồi, tức là không mở sách vở rồi. Cái này thì nó sẽ thi trong khoảng 90 phút. Chúng ta sẽ thi trong 90 phút. Cái này thì sẽ thi trực tiếp ở trên trường rồi. Cái này chắc chắn là thi trên trường rồi, bởi vì là không có chuyện online, đúng không? Midterm thì có thể là làm online, còn final thì chắc chắn là phải làm trên trường. Nhớ thế thì cái việc mà làm bài thi thì như mình nói là đề thi bằng tiếng Anh rồi, thì các bạn là phải làm quen với cái thuật ngữ dần đi. Cái thứ hai là chúng ta sẽ không mở sách vở nhé, đương nhiên như các môn học khác. Và không mở sách vở thì đương nhiên là sẽ có một quy định, đó là chúng ta không use any exam materials, tức là any books, any notebooks, any reference, any document you can't bring into the classroom during the exam. So remember that, do not use exam material during the exam. And this one is very important. Absolutely no cheating in the final exam. Absolutely no cheating. I remember that in the last year, we have the class with the 62 Ktxd. Even I offer for 2 students in the class with maximum collecting mark, but they did the cheating in the final exam, so automatically they got 0 in the final exam, and also they have to retake the exam for the future. So that's why absolutely no cheating in the final exam. Absolutely no. For this class. Cái này thì mình cũng nhấn mạnh với các bạn, đó là chúng ta không có cái việc gọi là gian lận trong thi cử. Cái này đặc biệt nhé. Các bạn có những cái bonus trong cái việc học tiếng Anh trên lớp rồi. Các bạn có cái thời gian để chúng ta trao đổi, để tích lũy điểm quá trình rồi. Thế nên là nếu mà trong bài thi mà gặp cái câu mà chúng ta có thể là không tự tin, hay là chưa học đến, hay là thế nào đó, hay lệch tủ thế nào đấy, thì không bao giờ tìm đến một phương án đó là quay cóp nhé, hoặc là gian lận, hoặc là gọi điện cho người thân, hoặc là cái gì đó để mà có sự trợ giúp. Chúng ta không làm như vậy. Bởi vì mình cũng kể câu chuyện vừa rồi đấy, thì có 2 sinh viên năm vừa rồi ở lớp KT2, xin lỗi là 62 KTE đấy, mặc dù điểm của các bạn điểm quá trình rất cao, điểm A, điểm quá trình, thế nhưng mà đến lúc thi thì lại quay cóp, và đương nhiên là tự động là các bạn phải học lại cái môn học này nhé. Nên là chúng ta tích lũy điểm quá trình với một cái lượng đủ rồi, và sau đó là final exam sẽ có điểm thưởng khi mà chúng ta đọc đề thi, làm bài thi bằng tiếng Anh nữa. Thế nên cái việc qua môn học này là không hề khó như các bạn tưởng tượng. Thế nên là chúng ta không bao giờ để mình rơi vào trạng thái là gian lận nhé. Cái cheating ở đây là cực kỳ là nghiêm trọng. Đấy, chúng ta chú ý như vậy. Một cái điểm cuối cùng đó là cái khuyến khích cái việc tự học và thảo luận. Thì cái này mình cũng nói rất là nhiều rồi, khuyến khích tự học và thảo luận. Đấy. Đương nhiên là mỗi bạn sẽ có khả năng tiếng Anh khác nhau. Có người rất là tốt, có thể là expert ở trong một số cái kỹ năng nào đấy, đúng không? Có bạn thì còn đang phát triển. Nhưng mà cái này là chúng ta khuyến khích tự học nhé. Chúng ta sẽ được cấp những cái tài liệu và những cái thông tin về môn học, buổi học trước đó, chúng ta đọc trước đi. Và thứ hai là khi đến lớp thì chúng ta có nhiều cái thảo luận nhiều hơn. Đấy, thì mình muốn cái điều đó thì nó sẽ đóng góp vào cái việc là điểm quá trình của các bạn nhiều, cũng như sau này chúng ta học sẽ nhẹ nhàng hơn. Thì lưu ý cái chỗ này, và cái này đặc biệt khuyến khích, nó khác với môn học khác. Mình sẽ cũng nói không nhiều đâu. Một số nội dung thì mình sẽ có thể gửi tài liệu này, có thể hướng dẫn các bạn đọc. Thế còn lại là thời gian chúng ta sẽ dành cho cái việc thảo luận nhiều hơn. Thì đây là nội dung về cái gọi là quy định chung và một số các cái quy định về điểm số nữa. Các bạn có hỏi gì về phần này không? Các bạn nào còn chưa rõ về phần trao đổi về điểm số này không? Rồi là các quy định chung này. Đấy,
thì thêm nữa thì mình cũng nói là như vừa nãy mình nói rồi đấy, là cái vấn đề mà chúng ta học online này thì nó có rất nhiều những cái nhược điểm, đúng không? Không thể so sánh với việc học trên lớp được. Thế nên là để cho tạo ra một cái môi trường học nó hiệu quả nhất thì tốt nhất là các bạn ngồi ở vị trí phù hợp, có thể là bàn chứ không phải là giường, đúng không? Cái thứ hai là chúng ta bật các camera lên. Thứ nhất là các bạn nghiêm túc, và thứ hai là chúng ta có cái sự tập trung nhiều hơn nhé. Thế thì cả lớp lưu ý điều này. Và những cái thông tin này thì mình cũng sẽ ghi lại hết ở đây. Bạn nào mà có cái tinh thần học tập tốt này, trong khóa học thì bật cái camera trong suốt quá trình trao đổi này, thì điểm quá trình sẽ khác với những bạn mà không làm cái việc đó. Ok, cái này thì chúng ta thống nhất từ đầu. Tiếp theo này, cái thông tin của tôi thì các bạn có thể ghi lại cái thông tin về số điện thoại cũng như email ở đây. Cái thông tin này thì chắc là Duy Long lớp trưởng cũng ghi lại nhé các bạn. Dạ vâng ạ, em có ghi lại luôn ạ. Các bạn khác cũng ghi lại email. Chúng ta sẽ trao đổi một số nội dung gì đấy, các bạn có thể gửi email hoặc có thể là Zalo gì đó, cái đấy là các bạn nhưng mà gọi điện thì tùy những trường hợp nhé, tại vì có thể mình sẽ không nghe máy được, chúng ta cứ nhắn tin thôi. Đấy là về thông tin. Tiếp theo là về cái tài liệu tham khảo này. Tài liệu tham khảo thì ở đây thì mình giới thiệu mấy cái quyển sách mà chúng ta có thể dùng trong môn học này. Bởi vì môn học này nó khá tổng hợp, thế nên là nó không có một quyển sách cụ thể nào cho nội dung toàn bộ nội dung cả, nên là chúng ta sẽ tổng hợp từ một số quyển. Thế thì ở đây những cái quyển mà của thầy chọn viết những năm tức là nó có thể là rất là cũ rồi, nhưng mà có một số nội dung mà chúng ta dùng được nhá, thì các bạn có thể tham khảo thêm, mà có thể tìm ở thư viện để chúng ta đọc bằng tiếng Việt để chúng ta biết đấy mà. Đấy, thế còn tiếng Anh thì các bạn có thể tìm thêm 3 cái quyển ở phía dưới. Cái này thì nó liên quan một phần đến môn này thôi, nhá. Thì quan trọng nhất là cái tài liệu về slide này, các slide bài giảng này thì là cái tài liệu quan trọng nhất. Sau đó là các bạn có thể đọc thêm nếu mà các bạn thấy là những cái nội dung đấy nó còn chưa đủ hoặc chưa rõ, thì chúng ta có thể đọc thêm. Ngoài ra thì mình cũng có thể cung cấp thêm trong quá trình giảng nữa nếu mà chúng ta có nhu cầu hay là có muốn tìm hiểu thêm. Cái này thì các bạn chủ động thôi, bạn nào mà muốn tìm hiểu thêm thì có thể email thêm cho mình, thì mình sẽ có thể gửi thêm các cái tài liệu cần thiết để chúng ta trao đổi. Cái này thì đều là những quyển sách nổi tiếng, mình nói sách tiếng Anh ấy thì đều là những quyển sách nổi tiếng, nên là các bạn có thể Google thì có thể ra được, chứ nó cũng rất là phổ biến thôi, chứ không phải là phải mua hay là phải đặt hàng gì đó đâu. Đấy thì đây là phần tài liệu tham khảo nhé. Thế nói về sách, thế thì như môn này thì mình đã giới thiệu phần đầu ấy, nó có liên quan đến một số cái nội dung về quản lý nhà nước, tức là liên quan đến luật. Đấy, liên quan đến luật thì chúng ta sẽ có một số cái trang web về luật, để các bạn tham khảo. Thì một cái trang web là rất là phổ biến là moc.gov.vn ấy, cái trang web Bộ Xây dựng, Ministry of Construction ấy, thì các bạn có thể vào cái trang web đó. Thì cái trang web này thì nó cung cấp, đặc biệt là trong cái mục văn bản ấy, các bạn tìm đến phía góc bên phải hay sao ấy, nó có một cái thanh, nó có một cái ô tên là văn bản hay là tra cứu tài liệu gì đấy, các bạn ấn vào đó. Thế thì những cái tài liệu trong đó thì nó rất là nhiều, nhưng mà nó tập trung vào lĩnh vực xây dựng của chúng ta, nên là những cái thông tin cần thiết thì các bạn có thể download từ đó, hoặc có thể Google, bởi vì tài liệu về luật thì bây giờ Việt Nam công bố khá là nhiều. Trên các trang web thì có rất là nhiều, không những trang web của chính phủ mà các trang web của doanh nghiệp tư nhân, họ làm các cái dịch vụ về luật nữa, thì khi các bạn Google thì cũng ra được tất cả nhé. Ví dụ các bạn đánh là hay là nghị định về quản lý dự án chẳng hạn, hay là nghị định về quản lý chất lượng chẳng hạn. Đấy, ví dụ thế. Thế thì lập tức nó sẽ ra những cái văn bản để chúng ta tham khảo nhé. Thế thì nội dung của cái môn này thì nó có một cái chương 2 là nói về cái quản lý nhà nước này. Thì chúng ta
phải làm việc một chút, đó là mình tra cứu cái văn bản để trả lời một số cái câu hỏi liên quan đến luật. Cái phần này là làm việc theo cá nhân thôi nhé. Chúng ta làm việc theo cá nhân để chúng ta viết một cái bài là gọi là assignment, tức là một cái bài tiểu luận ngắn để trả lời mấy câu hỏi về luật ấy. Thì phần này chúng ta sẽ không học trên lớp. Đấy, thì nó cũng không thi đâu, nên là chúng ta sẽ có một cái bài gọi là bảng tiểu luận. Thế thì tùy vào tình hình thì mình sẽ nói cái phần đấy trong quá trình học. Còn cái quan trọng cuối cùng ấy là cái tài liệu mà được cung cấp bởi giảng viên ấy, thì đấy là trên hệ thống CMS nó có nhé. Đấy, thì chúng ta có thể tham khảo ở đó. Thì trong tuần này mình sẽ mở cái hệ thống ấy ra để các bạn có thể download được các tài liệu. Đặc biệt là tài liệu có thể chia theo chương ấy. Chúng ta sẽ đọc trước này, trước khi lên lớp, và chúng ta sẽ trao đổi trong cái quá trình học trên lớp. Các bạn nào còn trao đổi thêm gì về các nội dung liên quan không? So next one, I will introduce a little bit about myself. 2008, in 2008, I got a bachelor degree in NUC, National University of Civil Engineering. So I think that I graduated 10 years ahead. No, it's not 10 years, more than 15 years ahead of you. Okay, so it's my information. So after my graduation, I got more than 1 year to work in the joint venture company. It's like the consultant company. I mainly work on the how to design and estimate the construction costs for the building. And then in 2009 and 2010, I back to the university and become a lecturer. So 2010, I got the scholarship to go to Belgium and got my master's degree. My master's degree focused on the financial engineering in the Ktxd Management School, University of Liège. And then after 2 years study in Belgium, I back to Vietnam and work at university in the same university for almost 3 years, from 2012 and 2015. And then I got a scholarship from Australian government and moved to Australia to study a PhD. And I got my PhD in 2019 in University of New South Wales, Australia, Sydney, Australia. And then after that, 2019, I'm back to Vietnam to get to lecture as well. So here is my introduction for the my history. So you can find out that because I have experience to study in Europe and in Australia, so that's why I can help you to transfer you to knowledge, transfer you knowledge related to professional lecturer, and also I can help you to especially someone interested in how to apply the scholarship to study abroad. Okay, I would help you on that area as well. So if you have any questions to find the scholarship, how to apply that, how to make your application become outstanding, so just send me an email and ask me anything about what you need related how to study abroad. Okay, how to study outside of Vietnam, especially in Australia and in Europe. So just ask me, okay? Don't hesitate to ask me. Don't be so shy. So here's my history. Any question for that? For the whole introduction for the course? Okay, just break the ice. Just break the ice. That means you try to speak more. Try to speak more. Just raise your hand and ask whatever you want. Participating in the discussion in the class is one way to practice your English. It's only way to practice, because if you don't practice English every day, if you don't try to speak and listen every day, there's no way to get higher degrees and higher
achievement in English. Okay, so push yourself working in English every day. And for me as well, I use my English as a second language. It's the same as yourself. So if I don't try to push myself speaking in front of your eyes, and I don't push myself, try to give you the lecture, I can't improve my English. Even I lived in Australia for 5 years, almost 5 years, but when I come back to Vietnam, I don't have any chance to practice anymore. So that's why I try to push myself, speak more in the class, and I will also want you guys do the same thing as me, the same thing as I do in the class. Okay, it's only one way to practice English. You have to understand that. We have no miracle here. Practice every day is a keyword. So any question for that before we jump into the main content of the class? Any discussion? I think now we make a room for be familiar with yourself. I will ask someone in the class to introduce her or himself to understand about yourself, and also break the ice for everybody. Okay. Let's see what we have here. Okay. Firstly, I start with the class representative. Duy Long, can you hear me? Yes, yes. Okay, just introduce yourself. Hello, my name is Long, and I'm monitor of class 63 KTA. Anything else like your hobby, how to improve your English every day? Just share the knowledge and idea for everyone. My hobby is so many, so I don't know how to tell. What do you like to do when you have free time? I always maybe You like soccer? Yes, a little. A little? Okay. It's very weird boy, because in Vietnam most people like soccer, even playing soccer or even watching the soccer game. Okay. Okay. Anything about yourself you want to share to everyone? The most thing I want is graduate. Graduate. Yeah. Okay, I see. So thank you, Long. We try to find another person in the class to introduce yourself. Anyone volunteer to do this job? Just express yourself to the world. As I said, practice every day is a key word. The key to get the achievement in English. And also we can prepare for the thesis graduation. I mean thesis defense at the end of the study program, right? So we have to write a thesis and defend the thesis in front of the panel. So if you don't practice now, you can't do this in the future. Okay. The future, I think, in the next 2 years, because you are in the second year now, you are sophomore now. So you're gonna do the third year and the final year in the next 2 years, and it's the best way to do the practice English now. Okay. Anyone volunteer to do that? Let's see, Nhật Khang, can you introduce yourself?
Okay, nice. What kind of book do you often read? Okay, novel guy. Nice. How about nonfiction? Do you like that? Like science and some kind of book, like science and history. Okay. Okay, nice. Excellent. Thank you, Kang. I think that at least you have confidence to speak in English. At least I can recognize that. And also about the pronunciation, I think that at this moment you a little bit lazy to pronounce the word, especially the stress of the word and the ending sound. So try to speak a little bit slowly and emphasize on the ending sound. Okay, and then we'll try to speak a little bit faster in the future. Okay, because in English, you can see that in Vietnamese, we don't have ending sound for every word. So the difference here between Vietnamese and English is ending sound, and also the stress from the word and this sentence. So that's why to speak slowly and emphasize on that in order to understand for everyone, especially for the foreigner. Okay, thank you, Kang. Um, again, I want to ask another one. Any girl volunteer? Um, I can call your name Thu Hương. Can you hear me? Just tell me about yourself. Yes. My name is Thu Hương. I am student of 63 Ktxd. My favorite is drawing and reading book. That's all. That's all? Yes. Okay. Okay, thank you, girl. I need to listen the other guy. For example, someone pretty handsome. Tuấn Lâm. Can you hear me? Yeah. Okay, just introduce yourself. Hello, my name is Tuấn Lâm and I come from Hải Dương City. I'm just a normal member of 63 KT and my favorite in free time is playing game or reading book. I always improve my English skill. That's I play game and learn some vocabulary from there. And sometimes I teach English for my cousin. Wow, Yeah, impressive. Okay, so what type of skill you teach your cousin? it's very simple, just grammar or Grammar. Okay. pronunciation, some easy word. Okay. So how you can improve your pronunciation every day? I think beside the favorite, I just talk to you. I listen to music, and I think that's the way that helped me improve my pronunciation. Okay, so you just listen, right? You just listen the video on internet or listen to the music, and then you try to imitate on that video, right? Yeah. So any type of practice, I mean the practice you do every day for the pronunciation, not just listening.
I just Have you tried to stay in front of the mirror and speak to yourself in English? yeah, a lot. I A always lot? Okay. when I brush my teeth, I talk to myself. Oh, really? Yeah, Brush your teeth? yeah. You push your toothpaste and during your brush your teeth, even you can speak at that time. It's really hard. Before after that, Okay. Normally, you can do that while you take a shower. Okay, and try to stay in front of your mirror and speak with yourself. It's one way to practice. And also, have you guys used another kind of software or the app on the smartphone to practice pronunciation? Any guy do that? Anyone do that? Because we have so many type of apps on the smartphone, have you guys to practice English every day? For example, pronunciation. So anyone do that way? You can share the knowledge to the class. Anyone? Anyone install the app on your smartphone and practice pronunciation every day? Anyone do that? No? Okay, if you don't do that or never do that before, okay, try to do that. I suggest you the software called Elsa. You know Elsa? Yeah. It's very, I think that is a famous app. It's already published on App Store more than 3 years ago. And I think that is very useful app to practice pronunciation. Okay, try to install that in your smartphone and practice it every day. Of course, you have to pay for the app, but it take you. I think that is 1 week for free version, and then at that time you can practice and be familiar with the app. And if you think that is interesting, you can pay for the app. And of course, you can pay like a group. I mean, you can share the money with your friends, and we can pay for the app and use like a group. It is one way to reduce the amount of money you have to pay for the app. Okay, try to find the app is suitable for you and practice it every day. It's one way to practice English. Don't forget that way. I think that someone maybe do that, but they don't want to share to the class. But someone we find a way. Okay, Elsa is my recommendation because in the last few years I practice it every day, very hard. But now for the very busy day, I don't have time to do that much. But I wish I had time to do it because in the Elsa app, it's focused on the pronunciation for a very single word, and then for the full sentence, you can do it step by step. Okay, it's my recommendation. Okay, now is 8 o'clock. I think that we have to take the break, 10-minute break. Okay. Yeah. We will be Okay, back. sure. Okay, we can be back 5:08. 5:08. Okay, 10 minutes break. Thank you, guys. Chapter 1. Chapter 1 is like introduction. It's a general introduction about the construction industry, how it contributes, and what is its position in national development. So it's the main content of the chapter. So in here, we have some main content to focus on. The first one is basic terminology. In here, we focus on how to define what is construction work, what is investment, and what is construction activities. We just call that basic terminology. And then we move to the roles of construction industry. Every industry in the national development have to play their role.
So in here we identify and classify what is the roles of construction in the industry. And also we look at the process of construction from the beginning to the end, how we can establish and create the building in the economics. So it's called the process of construction. And then we move to the next one. The next one focuses on mode of construction investment. It's the type how the project owner can deliver the project to the customer. We call the mode of construction investment. And then we identify the stakeholders in the project. How many stakeholders, how many people involved into the project. So that's why here we have to identify and classify them in order to manage the stakeholders of the project. And then we focus on the construction products and production. In here, we try to identify the feature and characteristic of construction product and production. It's a very important one because you probably see that in the final exam. So the last one is construction market. The market is a very difficult terminology to identify. But here we just focus on the construction market. It includes the seller and buyer. So we try to analyze and identify that here in construction market. So this is the main content of the chapter. So every important one, I try to make a star on that. Okay, I try to make a star and highlight that, or I can try to speak it slowly. So if you see something, I try to put a star on that. It's a very important one. So we can make a note and highlight in your notebook and prepare that for the final exam. Tức là cái chỗ nào mà mình cảm thấy quan trọng thì mình sẽ đánh dấu vào đó và kiểu như highlight vào đó nhé. Các bạn nghe mà các bạn thấy đó là cái phần highlight, cái phần mà chúng ta nhấn mạnh, chúng ta đánh dấu vào đấy thì đấy sẽ là cái câu mà sẽ xuất hiện trong bài thi nhé. Thì trong quá trình giảng thì mình sẽ ép những cái thông tin đó vào và bạn thấy là phần nào là phần quan trọng đấy khi mình nhấn mạnh ấy, thì chúng ta có thể là gạch chân rồi tô đậm bất cứ cách nào đấy để nổi cái phần đấy lên để sau này các bạn ôn thi thì nó dễ dàng hơn nhé. Now we start with basic terminology. Terminology is the term, the word, but it brings the meaning to explain something in professional knowledge. We call terminology. So what is construction? It's based on, a philosophy idea and philosophy meaning of the word construction. So what is construction? Anyone have any idea for that? What is construction? If someone asks you, what is construction? Or xây dựng là gì? How you can answer them? Okay. I see. Thank you, Kha. Vừa rồi bạn ấy có nói là construction là một cái quá trình, đúng không? The process. Bạn nói là cái quá trình để tạo lập ra một cái gì đó dạng như là công trình, đúng không? Và chúng ta có thể sử dụng nó. Đấy thì mình vừa tóm tắt lại ý của bạn như vậy. Thế thì đấy cũng là cái nghĩa của cái phần đa phần giống với nghĩa ở đây nhé. Bạn ấy đã định nghĩa là một quá trình, nhưng ở đây chúng ta định nghĩa đây là một cái hoạt động nhé. Cảm ơn bạn Khang đã có cái ý đấy. Thế thì đây mình cung cấp một cái định nghĩa. Cái này thì cũng không quá quan trọng đâu, nhưng chúng ta hiểu là xây dựng là cái gì. Thế thì đây theo cái định nghĩa này ấy, thì bạn nào hiểu cái từ human conscious ở đây là cái gì? Human conscious ở đây là gì? Human tiềm thức con người ạ. Nhận thức à? Tiềm thức ạ. Thức Okay. Những cái sản phẩm mà nó đi về tiềm thức con người là thường liên quan về củ cải, danh vọng và dịch vụ và hàng hóa. Ok, cái Cho nó tiềm bao thức. gồm Tiềm thức thì nó cũng gần giống ý đấy nhưng chưa đúng. Ở đây nhá, mình thấy là cái cụm từ chính ở đây là activities, đúng không? Nó là danh từ. Production nữa.
Thế còn cái từ human conscious kia nó là cái tính từ bổ nghĩa cho cái đấy. Chúng ta đang nói xây dựng là gì, thì xây dựng là hoạt động, thì chúng ta có cái tính từ bổ nghĩa ở đây là hoạt động có ý thức nhé. Cái human conscious ở đây chúng ta hiểu là có ý thức, tức là một cái hoạt động có ý thức của con người đấy, để tạo lập cái gì, để tạo lập về của cải này, tức là sự giàu có đấy, hàng hóa hay là dịch vụ. Ta thấy cái từ goods ở đây là kiểu như hàng hóa, and services nữa, là dịch vụ. Thì nó có thể bao gồm là construction works and infrastructure, tức là nó là cái công trình xây dựng đấy và hạ tầng, và nó phục vụ, như bạn Khang có nói là phục vụ cho cái nhu cầu. Ở đây thì có thể là cái nhu cầu đây có thể là nhu cầu để hoạt động sinh hoạt, hoạt động sống này, có thể là nhu cầu về kinh tế và nhu cầu khác về an ninh xã hội nhé. Thì đây là cái khái niệm chung về xây dựng mà chúng ta vẫn thường nói với nhau đấy. Thế thì ở đây chúng ta nhấn mạnh nó là cái hoạt động, nhưng mà hoạt động thì nó gắn với, như bạn Khang nói, là cả quá trình nữa, đúng không? Thì quá trình hoạt động cũng được, cũng có thể hiểu theo ý đó được, nhưng đây chúng ta nhấn mạnh vào nghĩa ở đây là hoạt động. Bởi vì sau đây chúng ta sẽ phân tích cái hoạt động là gồm những cái gì, bởi vì hoạt động nó rất nhiều cái hoạt động ở trong đó nhé. Thì bạn Khang cũng có nói đến vấn đề là thiết kế rồi thi công rồi cái gì đó đấy. Thế sau đấy chúng ta sẽ nói hoạt động này là những cái gì. Thì đây là khái niệm về xây dựng nói chung. Đến đây thì chỗ này nó hơi khó một chút, tại vì nó mang nghĩa triết học bên kinh tế chính trị mà chúng ta đã học từ năm thứ nhất. Thì chúng ta biết là, mình giải thích rõ một chút là chỗ này là quá trình sản xuất ấy, thì nó gồm mấy cái yếu tố. Thứ nhất là sức lao động của con người, đúng không? Thứ hai là vấn đề liên quan đến đối tượng lao động, và thứ ba là công cụ lao động. Đấy, thì đây là ba yếu tố để tạo lập lên gọi là quá trình sản xuất. Đấy, thế thì ở đây thì các bạn thấy là sức lao động con người thì chắc chắn là cần rồi. Và ở đây chúng ta sẽ có hai loại là physical và mental power of human, tức là sức mạnh là về thể chất, sức mạnh về tinh thần. Đấy, để có thể tạo lập lên cái hoạt động xây dựng. Nếu mà thể chất thì đương nhiên rồi, công nhân phải dùng nó để họ thi công trên công trường, đúng không? Thế còn về cái mental ở đây thì có thể là người thiết kế, người ta sử dụng trí óc vân vân để người ta thiết kế công trình. Thì cái đầu tiên, nó gọi là thành phần đầu tiên ấy của quá trình sản xuất là cái labor kia, là labor power, là những liên quan đến con người. Thứ hai là cái object of labor ấy, thì chúng ta hiểu đây là đối tượng lao động nhé. Đối tượng lao động thì là cái mà chúng ta tác động vào trong quá trình sản xuất đấy. Thế thì nó gồm là có thể là material này. Material thì họ có thể chia ra rất nhiều loại, có thể là raw, tức là cái mà nó không qua sơ chế, đúng không? Không qua sơ chế, tức là ví dụ như là cát chẳng hạn, chúng ta có thể múc dưới sông lên và chúng ta sử dụng luôn. Đấy, thì đấy là qua sơ chế, không qua sơ chế, cái này người ta gọi là raw material. Cái raw này có thể dùng trong kiểu món ăn ấy, nó chưa chín thì gọi là raw. Thế còn cái process, tức là cái mà đã chế biến rồi, đúng không? Cái này thì chắc các bạn biết là process material là cái mà sản phẩm mà đã qua chế biến rồi. Tức là ví dụ như gạch chẳng hạn, thép chẳng hạn. Gạch thì chúng ta phải làm trong nhà máy thì mới có, chứ không phải tự nhiên nó có, đúng không? Thì cái đấy không thể là raw được. Thép cũng vậy, thép cũng phải khai quặng rồi đưa vào nhà máy để tạo thành cái hình thép là phi bao nhiêu đó, sau đó là đến tạo gân, tạo hình đấy, vân vân đấy. Thì nó phải là qua sơ chế, thì người ta dùng cái từ process ở đây là thể hiện là những cái đồ mà đã qua sản xuất, sơ chế. Thế còn cái artificial các bạn hiểu là gì? Cái loại thứ ba của material này. Bạn nào hiểu cái từ xin lỗi là artificial material là gì? Là vật liệu nhân tạo đúng không? Bạn ví dụ được không? Như kiểu là xi măng à? Đúng rồi, xi măng là một trong loại vật liệu nhân tạo. Thủy tinh, đúng không? Nhựa. Đúng. Thủy tinh, nhựa, rồi các cái thép nói chung, các cái gọi là hợp kim thì đều là nhân tạo hết. Chúng ta trộn các cái loại vật liệu với nhau thì tạo ra được cái đó. Nhựa cũng vậy, đúng không? Nhựa thì rõ ràng nó là nhân tạo rồi, nó không hề có trong tự nhiên. Tự nhiên nó chỉ có những cái hạt nhựa mà dạng như là dạng nguyên thể thôi, sau đó chúng ta tập hợp nó lại đúc thành cái hình. Như vậy cái artificial ở đây chúng ta hiểu là nhân tạo nhé. Như vậy cái đối tượng lao động chính là cái vật liệu. Vật liệu thì có ba loại là vật liệu thô, vật liệu chế biến và vật liệu nhân tạo. Và sau đó là chúng ta chúng ta dùng cái vật liệu đó và sau đó là transform, đúng không? Transform để create landed construction work. Thì tức là chúng ta dùng cái vật liệu để
tạo ra cái công trình xây dựng nhé. Cái plant construction works ở đây chính là cái mà công trình xây dựng mà theo thiết kế đấy, theo kế hoạch trước đó. Thì đấy là cái gọi là yếu tố thứ hai. Yếu tố thứ ba là vấn đề là công cụ lao động. Thì nó có thể là công cụ trực tiếp, thì có thể là labor tool này, có thể là equipment, có thể là machines. Cái đấy thì các bạn cũng biết đúng không? Tức là cái mà chúng ta dùng trực tiếp để tác động vào cái đối tượng lao động. Thế còn indirect ở đây là cái gián tiếp. Ví dụ như là các bạn có thể name it factories này, construction site, đây là cái nhà máy, cái công trường, rồi là nhà kho, bến bãi, đúng không? Đường, rồi các cái phương tiện cũng như là vốn, vân vân. Thì đấy những cái gọi là cái gián tiếp. Chúng ta sử dụng nó nhưng mà không tác động trực tiếp vào đối tượng mà chúng ta sản xuất. Thì cái này nó liên quan đến triết học một chút nên là mình giải thích hoàn toàn bằng tiếng Việt như thế để các bạn dễ hiểu nhé. Đấy, thế thì đây là quá trình sản xuất, chúng ta có 3 yếu tố. Thế thì cái construction industry là cái gì? Cái gọi là nền công nghiệp xây dựng, đúng không? Nền công nghiệp xây dựng. Nền công nghiệp xây dựng thì nó cũng giống như các nền công nghiệp sản xuất khác nhé. Thì nó dùng cái từ là manufacturing, là những cái mà công nghệ sản xuất. Thế thì ở đây thì nền công nghiệp xây dựng thì nó phải gắn với nền công nghiệp nói chung rồi. Và đương nhiên là nó sẽ có một cái phương thức sản xuất nó khác với phương thức truyền thống của nông nghiệp. Đấy, thế thì chúng ta có thể hiểu là nền công nghiệp xây dựng thì đó là một cái nền công nghiệp sản xuất với, đúng không? Với cái modern ở đây là một cái công nghệ sản xuất có thể coi là hiện đại. Và cái nhiệm vụ của nó, cái mục tiêu aim của nó ở đây là tạo ra của cải vật chất này và dịch vụ cho cái quá trình xây dựng. Đấy, thì đây là cái gọi là cái ngành công nghiệp xây dựng. Những cái thông tin về khái niệm này thì những cái nào mà quan trọng thì mình sẽ nói kỹ nhé. Còn những cái nào đấy thì chúng ta sẽ có thể đọc thêm trong slide sau. Chủ yếu là cung cấp cho các bạn cái ý hiểu nói chung và một số từ vựng thôi, nó không quá quan trọng đâu. Chúng ta nói tiếp là cái khái niệm về nền công nghiệp vật liệu xây dựng. Bởi vì ở trên chúng ta nói là nó có một cái lượng sản phẩm là chúng ta không phải lấy từ vật liệu mà không phải lấy từ tự nhiên, đúng không? Thì phải có một cái nền công nghiệp hỗ trợ để tạo ra những cái loại vật liệu đó. Thế thì ở đây chúng ta nói là cái nền công nghiệp vật liệu xây dựng thì nó liên quan đến là để tạo ra những cái vật liệu mà đã qua chế biến nhé, vật liệu mà tạo ra chế biến hoặc có thể là nhân tạo nữa của quá trình xây dựng. Đó, thế thì cái vật liệu qua chế biến hay là vật liệu nhân tạo thì các bạn có thể đưa ra một số các cái gọi là ví dụ như sau này. Thì có thể nói là cement là cái đầu tiên chúng ta nghĩ đến, đúng không? Khi mà nói đến vật liệu, cement, steel này, brick, chúng ta có stone, có thể là glass, có thể là timber. Timber là gì các bạn? Gỗ Đúng không? Chúng ta không dùng trong xây dựng thì cái từ timber này sử dụng phổ biến hơn nhé. Timber là gỗ dùng để xây dựng. Còn ready mix concrete là gì? Chắc cũng rất là thông dụng rồi, đúng không? Cái ready mixed concrete là cái gì các bạn? Bê tông tươi ạ. Bê tông tươi, bê tông thương phẩm đấy nhé, tức là bê tông đã trộn sẵn rồi. Thì đây là những cái vật liệu mà gọi là đã qua chế biến hay là gọi là vật liệu nhân tạo đấy. Thì chúng ta có thể lưu ý một số cái này. Thì khi đọc tài liệu hay là các bạn học các môn học thì các bạn thấy những cái từ này rất phổ biến, đúng không? Cái từ liên quan đến vật liệu này. Đấy, thì đây là nói về một số các cái khái niệm. Rồi, cái phần này thì chúng ta quan tâm đến nhiều hơn, đó là construction activities. Bạn nào có thể đưa ra được cái khái niệm này? Thế nào là hoạt động xây dựng, construction activities? Or you just name it. How many activity you can call that construction activity? Just name it. I think there's marking and grading. Sorry, marking. Yeah, marking And grading, which means you can grade the soil to evaluate the
place where you're constructing. Okay, you say create, right? Grading. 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 What does it mean? Can you spell that? G-R-A-D. Grading. Okay, grading. Okay, anything else? Concreting. Concreting. You making concrete. Okay. And I think it's also plumbing, I think, where you set up I think that you should start on the beginning of the project, the beginning of the construction process. You can see at the beginning what we're going to do to create the project. At the beginning. What you say like constructing and concreting is like in the construction site. But what is in the beginning of the project? Oh, I think we have had the idea. Okay, the idea. So what we're going to do with that? We start with the idea, right? So what is the step? We use idea for that. For what? Create the project. Before create the project, we have to have something. The license, okay. Before the license, you can look at the area. For example, before the construction can be done, what we gonna do at the beginning? So start up capital. Start up the capital. Okay. Anything else? I think it's not the beginning of the project. We can see that if we have empty space, we try to construct something on that space. We have to base on the legal document. What is that? For example, in the city, we have empty space. And now we try to construct the building on this area. What legal document we should have? Examine the location. Okay, examine the location. But it's not the first step. At the beginning, we have to do another step. Survey. Before the survey. In the university, we have the faculty to train and educate students for doing that. Anyone have any idea? In the city, I see, in the city, we have empty space. So now we want to construct the building in that space. But we need to have legal document. So what we gonna need? We have to get a construction permit. Yes, construction permit. But before that, I think that is application for permission. application for what? Permission, hồ sơ xin phép ạ. Okay, permission. But xin phép cái gì? Xin phép xây dựng. Nhưng mà trước khi có cái xin phép xây dựng đấy, bạn phải có cái gì đã thì bạn mới xin phép được. Quy hoạch ạ. Bản vẽ. Đúng rồi, nhưng mà trước bản vẽ là cái gì? Bây giờ các bạn hình dung nhé, các bạn là kỹ sư nhé, các bạn kỹ sư, bây giờ chúng ta có một khu đất trống nhé, mình nói đi nói lại, nó là khu đất trống trong đô thị. Bây giờ mình muốn xây một cái gì đó ở đấy thì mình phải có cái gì trước đó? Value à? Không phải, đấy là vấn đề kỹ thuật rồi, trước đó mình phải có một cái gì? Value à? Value là cái gì ạ? Là nhiều tiền ạ. Không, đấy là vấn đề tiền, nó là khác. Giấy phép chứng minh hồ sơ năng lực không? Nhưng mà cái ủy ban nhân dân mà cấp phép cho các bạn, họ phải dựa vào một cái gì đó thì hồ họ sơ mới cấp năng phép lực được, đúng không? Không, đấy là vấn đề. Tức là họ phải dựa vào một cái gì đó để cấp phép cho các bạn. Thì cái mà họ dựa vào đấy là cái gì? Giấy phép chứng minh sở hữu đất. Ok, đấy là một phần. Nhưng mà đối với phía nhà nước, họ cần phải có một cái gì trước đó. Hồ sơ xây dựng. Kế hoạch phát triển. Đấy, một bạn vừa nói đúng đấy. Đó là cái gì? Hồ sơ xây dựng. Không, một bạn khác, một bạn nam vừa nói cơ. Ông mới vừa nói đến cái gì đấy?
phải có Là quy đô hoạch, thị à? đúng không? Phải có một cái quy hoạch trước đó chứ, tức là người ta phải chỉ định cái khu đất đấy làm cái gì, đúng không? Làm khu công nghiệp hay là làm khu đô thị hay là làm khu vui chơi giải trí hay là phải làm một cái gì đó, tức là nó phải xuất phát từ cái quy hoạch trước, đúng không? Thì các cái thứ sau xin phép là người ta phải dựa vào quy hoạch, chứ chúng ta xin phép thì nếu không có quy hoạch thì làm sao xin phép được? Xin phép ai, xin phép cái gì, đúng không? Nó phải có quy hoạch trước. Đấy, thế thì cái hoạt động xây dựng, cái mà cái gọi là đầu tiên mà chúng ta nói đến ấy nhá, là nó phải là cái planning này. Cái planning ở đây nó vừa là kế hoạch nhưng mà theo nghĩa xây dựng nó là quy hoạch nhé. Thì chúng ta phải establish cái này, tức là urban này, residential này, industrial planning, chúng ta phải có bước quy hoạch trước. Đấy, và chúng ta có cả một cái khoa đào tạo về cái món quy hoạch này đây. Thì các cái bước sau thì chúng ta mới dựa vào quy hoạch để làm nhé, đúng không? Chưa có quy hoạch thì làm sao làm được. Đấy, thì cái đầu tiên nhé, hoạt động xây dựng đầu tiên là cái này. Rồi, bây giờ dễ hơn rồi, các bạn tiếp tục phát triển. Tiếp theo là gì? Một ý mà các bạn đã từng nói trước đó rồi đấy. Sao khác? Survey, ok, survey. Đúng rồi, tức là mình survey nhưng mà cái mục đích survey để làm gì? Đúng rồi, tức là thu thập thông tin, nhưng mà thông tin đấy dùng làm cái gì? Cái bước tổng quát ở đây ấy, là cái bước gì để sử dụng cái survey đấy? Construct. Không, construct thì hơi sớm, đã có cái gì đâu mà construct. Design. Không, còn design vẫn còn rất là sớm, chưa làm được cái design đâu, mình đang có quy hoạch thôi. Từ quy hoạch thì phải có cái gì? Đúng rồi, Plan, bạn vừa nói đấy. Plan investment project. Đúng rồi, cái investment đấy, tức là chúng ta phải hình thành cái dự án đã nhé, chúng ta phải có dự án đã. Thế thì bạn Khang có nói là survey cái đấy chỉ là một bước để mà phục vụ cho cái việc lập dự án này thôi nhé. Chúng ta phải develop cái construction investment project. Đấy, cái đấy là cái quan trọng. Sau khi có quy hoạch rồi thì bắt đầu xây dựng cái dự án để phát triển nó. Ví dụ người ta bảo là khu đất đấy là dành cho khu công nghiệp chẳng hạn, thì bắt đầu mới các cái dự án công nghiệp bắt đầu mới triển khai, đúng không? Thì trước đó người ta phải làm một số các động tác như là survey này, về khảo sát địa chất này, vân vân, để phục vụ cho cái công tác lập dự án này. Đấy, thế thì cái công tác mà gọi là khảo sát thì bạn Khang nói cũng là cái bước tiếp theo. Khảo sát thì nó rất nhiều bước. Bước đầu là khảo sát sơ bộ, sau đó khảo sát địa chất chi tiết hơn, gọi là các cái khảo sát khác nữa liên quan đến khảo sát thị trường, khảo sát các cái đối tác liên quan, vân vân, để phục vụ cho cái việc mà chúng ta làm dự án này. Rồi sau khi khảo sát xong thì làm gì các bạn? Next step là cái gì? Cái hoạt động tiếp theo là làm gì? Thiết kế. English please. Design. Okay, design. So we have to conduct the construction design. Okay, we're creating or producing construction design. Tức là phải có thiết kế đấy. Và cái thiết kế này thì đây là chúng ta hiểu là bước thiết kế chi tiết nhé. Tức là sau cái bước dự án là thiết kế sơ bộ thôi, thiết kế cơ sở thôi. Còn bước này là bước thiết kế chi tiết. Đây là hoạt động tiếp theo. Next step là chúng ta có cái gì? Next activity we have to do. Funding. Next. Sorry. Economic management. Economics management. Open the bid. Duy Anh, speak again. Open the bidding to select contractor. Okay, exactly. Select the bidder or contractor. So we have the design already. Now we try to select the bidder and contractor to identify who gonna construct the buildings. Tức là chọn cái người nhà thầu đấy và các cái đối tác để thực hiện cái dự án này. Yeah. Thì đây là những cái bước gọi là bước chính, bước tiếp theo. Chúng ta có những cái thuật ngữ khác như là procuring and constructing. Procuring là kiểu như mua sắm hàng hóa hay là mua sắm thiết bị lắp đặt của công trình, ví dụ thế. Procuring. Chúng ta có một cái từ nữa là procurement, cũng là có nghĩa đấy, là mua sắm hàng hóa. Rồi là construction thì đương nhiên rồi. Đấy. Và một số hoạt động cuối cùng nữa thì là hoạt động phụ trợ, đúng không?
thì các bạn biết là chúng ta có cái process material ấy, thế thì nó phải có material và ai là người tạo ra cái đấy, là phải có cái đơn vị phụ trợ, đúng không? Thì có thể là họ tạo ra vật liệu bê tông đúc sẵn này, họ tạo ra thép sẵn này, rồi là các cái cấu kiện để chúng ta lắp đặt. Ví dụ trong trường hợp mà thi công lắp ghép ấy, đấy chúng ta thì có cái gọi là building component. Các bạn có thể lưu ý cái này. Thì đây là chúng ta nhấn mạnh lại tất cả các hoạt động nhé, có thể liên quan, chứ đừng hiểu là xây dựng là chỉ có mỗi construction site đâu, không phải chỉ có mỗi ở công trường đâu, đúng không? Và chúng ta có rất nhiều cái chỗ mà có thể xây dựng. Và nghề chúng ta là một trong những cái vị trí này đây. Đấy, các bạn có thể làm ở một trong những các cái vị trí này, có thể làm quy hoạch, có thể làm thiết kế, có thể thi công, có thể làm trong nhà thầu mua sắm thiết bị, có thể là thậm chí là làm những cái công việc như là bê tông đúc sẵn này, hay là cấu kiện thép, tiền chế chẳng hạn, vân. Thì đấy là những cái có nghĩa là hoạt động xây dựng nó rất là rộng, bao gồm rất nhiều các hoạt động. Thì đây cũng là cái hoạt động xây dựng mà cũng chúng ta nhìn như là kiểu các cái bước để thực hiện một quá trình xây dựng. Ban đầu nó vẫn phải là cái planning nhé, đừng quên cái planning là cái quan trọng nhất. Vì nếu không có planning này thì sẽ không có định hướng để làm cái gì hết. Đấy, nó phải là khu đô thị hay là khu công nghiệp thì chúng ta mới làm được. Nếu không có planning này thì chẳng có một đơn vị nào dám cấp phép xây dựng đâu, vì chưa có quy hoạch mà. Tất cả những cái xây dựng nào mà trong cái khu vực mà không có quy hoạch, tức là đấy là xây dựng trái phép. Rồi, còn về đầu tư, investment, bạn nào định nghĩa được đầu tư là gì? What is investment? Investment is an action or a process of investing money in creating building in the present and then to operate this building for earning profit or getting satisfaction for a certain period of time in the future. Okay, thank you, Lee. I think that you got the material somewhere, especially for the last class, right? Vâng, em hỏi khóa trên. Okay, yeah, it's a very good source of information before you enroll the class. Okay, back to the answer. She just said investment is an activity of the present day, allocating capital and resources to create and operate a certain asset, aiming at making profit or benefit during the certain period of time in the future. Chúng ta có thể thấy là cái định nghĩa này nó rất là rộng, nói về hoạt động đầu tư nói chung. Đầu tư là gì? Đầu tiên nó phải là cái hoạt động đã, đúng không? Nó phải là một activity đã. Hành động cái gì? Hành động allocating, tức là hành động phân bổ, bỏ tiền ra, phân bổ tiền. Capital đây chúng ta hiểu là nguồn lực về tài chính ấy, hay là các nguồn lực khác về con người, nhân sự, máy móc thiết bị vân vân, thì chúng ta gọi là resources, để tạo lập hay là vận hành một cái tài sản nào đó. Đây chúng ta hiểu là cái tài sản này là một cái tài sản gọi là tài sản cố định nhé. Và cái mục tiêu của nó thì chúng ta thấy là ở đây là mục tiêu là tạo ra lợi nhuận, đúng không? Making profit. Hoặc là có thể chỉ tạo ra một lợi ích nào đấy thôi, nó không phải là lợi nhuận, có thể là benefit nào đấy thôi, và trong một khoảng thời gian nhất định ở tương lai nhé. Có nghĩa là nó có điểm đầu và có điểm cuối. Hoạt động đầu tư thì bây giờ, nhưng mà hoạt động chúng ta thu lại ấy, thì nó lại ở tương lai. Đấy. Nên chúng ta thấy các cái điểm mốc thời gian nó là như thế. Cái định nghĩa này chúng ta sẽ gặp trong cái môn kỳ sau các bạn sẽ học đấy, là kinh tế đầu tư đấy nhá. Thì chúng ta sẽ đi sâu vào cái mảng đầu tư nhiều hơn, chúng ta sẽ phân tích cái này rõ hơn. Cái môn này chỉ cung cấp cho các bạn những cái khái niệm đầu tiên thôi, tại vì chúng ta xây dựng thì có liên quan đến đầu tư mà. Đấy, tức là tạo lập một cái tài sản cố định, và cái tài sản cố định này thì thường là nhấn mạnh trong xây dựng là công trình xây dựng, đúng không? Tạo ra cái phần lợi nhuận nhé, là cái profit ở đây là cái lợi nhuận, chứ còn benefit là những cái lợi ích chung của nhà đầu tư. Ví dụ như là chúng ta mở một cái thư viện tại cái vùng miền núi cho trẻ em miền núi đọc sách chẳng hạn. Những cái dự án dạng như thế thì nó không dành cho lợi nhuận, đúng không? Nó không phải là mục đích để làm ra lợi nhuận, mà mục đích của nó là về thỏa mãn một cái lợi ích nào đấy
của nhà đầu tư thôi, lợi ích về cộng đồng. Thế thì các bạn thấy là cái phần lợi nhuận là một bên và phần còn lại là tạo ra lợi ích cho cộng đồng hay là thỏa mãn cái nhu cầu của nhà đầu tư, không phải là lợi nhuận. Thế còn cái khái niệm tiếp theo là khái niệm về đầu tư xây dựng thì nó hoàn toàn giống với khái niệm ở trên, hoàn toàn giống với khái niệm về đầu tư, nhưng nó nhấn mạnh ở đây là chúng ta tạo lập ra tài sản, ở đây chính là tạo lập ra tài sản công trình xây dựng nhé. Chúng ta gạch chân cái cụm từ là construction works, ở đây là công trình xây dựng, và các phần khác của định nghĩa thì nó giống như đầu tư nói chung. Đấy. Thế thì các cái khóa học về ngành kinh tế nói chung thì người ta sẽ nghiên cứu nhiều cái định nghĩa ở trên. Thế còn chúng ta là bên kinh tế xây dựng thì chúng ta sẽ tập trung nhiều vào cái định nghĩa ở phía dưới này, tức là đầu tư xây dựng là bao giờ cũng sẽ tạo lập ra công trình xây dựng, sau đó khai thác vận hành công trình đó. Đấy, thì thay vì gọi là chỉ để đầu tư nói chung, ví dụ hình thành một tài sản nói chung, hay là như là kiểu đầu tư chứng khoán hay đầu tư cổ phiếu gì đó. Thì đây là cái định nghĩa. Đấy, phần này thì các bạn có thể nốt lại và có thể gạch chân ở trong cái phần slide nhé. Thì như bạn Ly, các bạn ấy có vừa lấy ở cái tài liệu khóa trước ấy cũng được, nhưng mà nó sẽ không cập nhật đâu, nên là các bạn có thể lấy trên CMS mà mình sẽ gửi sau đây. Thì đây là các cái khái niệm mà về đầu tư và đầu tư xây dựng. Còn ở đây là khái niệm về luật xây dựng này. Ở trong luật xây dựng này, công trình xây dựng là gì? Cái từ construction works ở đây là chúng ta hiểu là công trình xây dựng. Các bạn thử định nghĩa xem công trình xây dựng là cái gì. What is construction work? Cái này follow cái luật xây dựng này. Một bức tường thì có gọi là công trình xây dựng không? Bạn nào đưa ra cái ý thảo luận cái đó? Một bức tường thì có gọi là công trình xây dựng? Theo các bạn, một bức tường ấy, công trình thì các bạn có thể thấy là nhà cửa, cầu cống, đường xá rồi, đúng không? Đấy là công trình, là nhưng một bức tường thì có gọi là công trình xây dựng không? Chúng ta trao đổi đi cái định nghĩa về công trình xây dựng là cái gì. Câu này là quan trọng. Em nghĩ công trình xây dựng là những việc hoạt động được làm từ những cái vật liệu xây dựng có sự tham gia vào của nhân công. Công trình nó là cái gì đã? Không thể là hoạt động được, đúng không? Công trình không phải là hoạt động. Công trình nó là cái gì đã? Vật chất. The construction has at least one using purposes, right? Okay, but I think the wall can be also have purposes, like we have put the wall to cover something or separate the area from inside and outside. So this can be used for purpose.
Um, Okay. I think a wall can be considered as a construction work by itself. I'm thinking about the war between the border of US and Mexico. This is a single construction work by itself. But it's also the construction work, right? Yes. Yes, I think that here is the definition from the law of construction. So the construction work means a product. A product, that means là tức là nó là một cái sản phẩm đã nhé. Tức là công trình xây dựng là một cái sản phẩm, mà cái sản phẩm đấy thì được tạo bởi đấy thì chúng ta có thể thấy là tạo theo thiết kế này. Đấy, nó là được constructed according to design, created by human labor and with building materials and equipment installed therein, affixed to land, which possibly include underground and surface components, underwater and water surface components. Tức là nếu theo định nghĩa này nhé, nó là một cái sản phẩm được xây dựng theo thiết kế và tạo lập bởi sức lao động con người với vật liệu xây dựng, thiết bị lắp đặt vào đó, đúng không? Được gắn cố định với đất, và nó có thể bao gồm là phần dưới mặt đất, trên mặt đất, dưới mặt nước và trên mặt nước. Được chưa? Thế thì như vậy là theo đúng cái định nghĩa này thì như bạn Duy Anh đúng không? Có phân tích thì đúng là một cái bức tường ấy, nó có cái mục đích sử dụng của nó có được thiết kế đúng không? Và bạn lấy ví dụ là cái tường mà ngăn biên giới Mỹ Mexico chẳng hạn, đúng không? Thì đấy đúng là một bức tường và người ta cũng định nghĩa đó là một công trình xây dựng. Nó có mục đích sử dụng, nó được tạo lập theo thiết kế, nó tạo bởi con người, không phải là tự nhiên mà có, đúng không? Nó có thể sử dụng vật liệu xây dựng và các vật liệu lắp đặt vào đó, được cố định với đất. Đấy, thì và bao gồm cái phần dưới và phần ngầm đấy, phần móng, và cái phần trên, phần nổi trên mặt đất đó là phần tường đó. Thế như vậy là với cái định nghĩa này thì một bức tường là cũng hoàn toàn đủ cái điều kiện là công trình xây dựng nhé. Chúng ta đừng hiểu công trình xây dựng là cái gì đó rất là to tát, chỉ là một bức tường thôi, cái hàng rào thôi, đôi khi cũng là một công trình xây dựng nếu mà nó phục vụ đúng cái mục đích mà cái định nghĩa này nó nói đến. Đấy thì cái câu này là câu thi đấy, nó có thể hỏi bạn là định nghĩa công trình xây dựng là cái gì. Đấy thì chúng ta ghi cái ví dụ này, ghi cái định nghĩa này, và định nghĩa này nó nằm trong cái luật xây dựng năm 2020 nhé, thì các bạn có thể ghi lại. Thực ra cái này nó là dịch thôi, đương nhiên là tiếng Việt kia thì cái phiên bản kia là phiên bản tiếng Việt, và nó mang đầy đủ ý nghĩa nhé, là xây dựng theo thiết kế và tạo lập bởi các cái yếu tố bao gồm con người, vật liệu xây dựng và thiết bị lắp đặt vào đó. Nhưng mà với cái định nghĩa này ấy, thì một số gọi là chuyên gia đi, người ta vẫn đánh giá là định nghĩa này nó chưa đủ. Bạn nào có comment thêm về cái phần này? Định nghĩa này có thể nói là chưa đủ, thiếu một cái thành tố nữa, thì theo các bạn nó là cái gì? Bạn nào có phân tích được cái đó? Các bạn nhìn hình dung là công trình xây dựng của chúng ta ấy, thì ngoài mấy cái yếu tố con người, vật liệu kia thì còn cái gì nữa? Đơn giản là xây nhà dân của các bạn thôi, nhà các bạn ở thôi. Chúng ta hình dung là ngoài cái vật liệu con người này, vật liệu này, thiết bị lắp đặt vào công trình này thì còn cái gì nữa? Còn có sự góp mặt của cái gì nữa? Không nói đến tiền nhé, tiền là yếu tố nó mang lại tất cả yếu tố trên rồi. Hả? Cái gì? An toàn. Không, an toàn là cái mà nó gắn với vấn đề khác, nó không phải là đây. Con người thì sao cơ? Con người thì là yếu tố quan trọng rồi, đúng không? Vật liệu đúng rồi, thiết bị lắp đặt vào công trình rồi, thì còn thiếu một cái thành tố nữa. Chúng ta vẫn thường nói với nhau là hoặc công nghệ rồi 4.0 nọ kia thì phải có một sự góp mặt của cái gì nữa. Con người làm tay không có được không? Máy móc. Đúng rồi, nó thiếu một cái mảng đó là máy móc nhá. Thế thì có một số người ta đang phản biện là cái luật này, cái định nghĩa này còn thiếu một cái mảng nữa là máy móc. Bởi vì chúng ta không thể làm tay không được, đúng không? Chúng ta có thể dùng cái công cụ, nhưng mà máy đào, máy xúc, máy ủi, các cái máy khoan mà đi vào lòng đất để làm những cái tunnel, những cái đường hầm ấy,
thì không thể làm bằng tay được. Đấy còn thiếu một cái mảng gọi là máy móc nữa. Nhưng mà đây là luật xây dựng nên chúng ta theo cái nội dung này. Và đây là nội dung thi nhé, các bạn có thể nốt lại. Bây giờ chúng ta nói đến cái việc phân chia, phân loại này. Classification of construction works. Công trình xây dựng được chia làm mấy loại theo các bạn hiểu, và nó dựa vào đâu để phân loại cái này? Chúng ta vẫn thường nói ok, using proportion classify. Cái này là mình đang muốn phân loại nhưng mà theo cấp độ đấy. Thì công trình xây dựng nó có mấy cấp? File, a special level, okay. I think that you say level 5, but we don't have any level 5, just level 4. Tức là nhà cấp 4 đấy đúng không? Nhà cấp 4 là cái nhà gọi là thấp nhất rồi, không có nhà cấp 5. Đúng không? Thế thì ở đây thì cảm ơn bạn Khang đã nói yếu tố đấy. Chúng ta thấy là công trình xây dựng thì được phân cấp như sau này. Nó dựa vào loại công trình, nó dựa vào kích thước, nó dựa vào cái mục đích sử dụng và cái thời gian sử dụng, cái timeline, lifetime ở đây là thời gian sử dụng, cũng như là vật liệu xây dựng, cũng như là các yếu tố để mà thi công cái công trình đấy nhá. Để chúng ta chia ra các cái cấp. Thì bạn Khang có nói đến là cấp đặc biệt là cấp đầu tiên, là cái cấp to nhất, cái cấp mà advanced hay là special grade, tức là cái mà gọi là đặc biệt đấy. Sau đó là các cấp 1, 2, 3, 4. Thật ra chúng ta có thêm một số các cấp khác nữa. Thì cái này là luật cũng mới cho vào thôi. Tức là để gọi là để phù hợp với thông lệ quốc tế, là trong những trường hợp đặc biệt ấy, thì chúng ta có thể đưa vào một số các cấp đặc biệt khác nữa so với cái quy định của nhà nước. Đấy, thế thì cái này nó theo cái nghị định quản lý chất lượng ấy, thì chúng ta có phân cấp như thế này. Và sau này khi các bạn đi làm mà quản lý về chi phí thì đương nhiên là công trình sẽ được phân cấp quản lý chi phí theo cấp độ. Đương nhiên là công trình nào mà cấp độ càng lớn, cấp càng lớn thì cái việc thiết kế dành cho nó này, tư vấn dành cho nó này, hay là khảo sát thiết kế vân vân, tất cả những chi phí đấy đều kéo theo với mức độ lớn hơn. Công trình càng lớn thì chi phí càng lớn. Sau này quản lý cũng lại có chi phí khác lớn nữa. Nên do đó là cái này thì nó sẽ gắn với các đồ án sau này các bạn làm ấy. Thì chúng ta đặc biệt chú ý đến cái cấp xây dựng này nhé. Và chúng ta hiểu là nó có 5 cấp chính thức và một số các cấp đặc biệt theo thông lệ quốc tế. Đặc biệt những dự án mà có vốn tài trợ nước ngoài hay là vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài ấy, thì nó có thể có những cái cấp khác. Đấy, chúng ta lưu ý cái chỗ này. Đây là phân cấp nhé. Đây là phân cấp. Và kiến thức này thì các bạn có thể sử dụng trong môn này và các môn khác nữa. Ví dụ như là kỹ thuật thi công, tổ chức thi công, hay là những cái môn khác mà liên quan đến chuyên ngành này, chứ không phải chỉ có môn này đâu. Thế bây giờ phân loại. Phân loại thì theo các bạn thì có mấy loại công trình? Phân cấp thì chúng ta sẽ có 5 cấp và một số cấp khác rồi. Thế thì phân loại. Bạn nào thử kể tên các loại công trình bằng tiếng Anh này. Can you name it in English? Every type of construction works. If you remember the name of faculty in the university, we have the name follow the type of construction works. Can you name it? Look at the name of the faculty in the university. You can see the name of construction works. Civil construction. Okay, civil. The first one we can call civil. And then? Okay, the industrial. Infrastructure. Infrastructure. In general, we can say infrastructure, right? And then, next? Traffic. What? Traffic.
Traffic. Okay, traffic is can belong to infrastructure because infrastructure is very wide terminology. We can use that in, for example, bridge, road, traffic, and also the drainage. I mean the water supply and water drainage. Also, we can call that infrastructure, and also telecommunication, and also infrastructure. And then next one. Next one. What the name we forgot? We say civil, we say industrial, we say traffic. And what next? Agricultural construction. Okay, agriculture, tức là công trình mà thuộc về nông nghiệp đấy, đúng không? Thế thì chúng ta gọi chung là công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn đi, ví dụ thế. Đó. Military construction. Okay, military defense, đúng không? Những công sự, những công trình mà công sự đấy. Thế thì đấy là những cái công trình mà chúng ta sẽ liệt kê ra. Các bạn có thể liệt kê này. Đầu tiên là cái civil buildings. Thế thì chúng ta có thể lấy ví dụ ở đây là residential houses, apartment and office. Đấy là có thể là nhà dân dụng này, có thể là apartment là các cái chung cư, apartment and office, văn phòng, đúng không? Thì chúng ta gọi chung đây là civil buildings. Cái từ civil này nó có nghĩa là rất là rộng, đúng không? Nó nghĩa là thường dân, người bình thường. Civil building là dành cho mục đích dân dụng. Tiếp theo là các bạn cũng nói được về industrial building. Thế thì nó có thể là factories, có thể là warehouse, tức là kho bãi, nhà máy, có thể là plants, có thể là facilities. Thế thì nó rất nhiều các cái loại hình mà có thể phục vụ cho công nghiệp. Nhà máy này, bến bãi, nhà xưởng, xưởng sản xuất, đúng không? Còn cái facility nói chung ấy, facility nói chung là cái gọi là cái khu vực chuyên môn. Cái facility này là cái từ khá phổ biến nhé, trong xây dựng người ta dùng cái facility này khá phổ biến. Khi nói đến cái khu vực chuyên môn là một, hay là nói đến tiện ích là hai, tiện ích về cho công trình ấy, hay là tiện ích cho dự án ấy, người ta sẽ dùng cái từ facility này. Rồi tiếp theo là chúng ta nói đến cái transport, là cái transport cũng được, mà nói đến traffic cũng được. Transport này thì nó rất nhiều, đúng không? Nó có thể là roads, có thể là bridges, có thể là port, cảng biển, có thể là airport, có thể là railways, tức là đường ray đấy. Tất cả là đều phục vụ cho mục đích giao thông, transport ở đây. Và cái này cũng quy định trong luật nhé, nên là chúng ta lưu ý chỗ này, tức là phân loại và phân cấp công trình ấy. Thì chúng ta cũng lưu ý. Sau khi có cái giao thông rồi thì chúng ta có những cái công trình khác nữa mà các bạn vừa nói đến là công trình nông nghiệp đấy, đúng không? Agricultural and Rural Development. Dịch theo kiểu Việt Nam là công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn ấy. Đấy thì nó có thể là dams. Dam là cái gì các bạn? Cái đập, đúng không? Cái đập thủy điện đấy. Cái dike. Cái dike là cái gì? Cái con D nhé. Dike là con D. Chúng ta có cái âm cờ đằng sau, ending sound, dike. Nó khác với die là chết. Cho lưu ý là dike nó cái âm ending sound đấy. Nếu mà bạn nào đọc mà nói là die ấy, I'm gonna build a die chẳng hạn thì chúng ta hiểu nó khác hoàn toàn, đúng không? Thì chúng ta lưu ý chỗ đấy. Cái sea wall là chắc là ai cũng biết rồi, đúng không? Đó là cái cũng là D, nhưng mà D chắn sóng, D chắn biển. Thì đây là đều xếp vào cái loại gọi là nông nghiệp phát triển nông thôn. Còn gì nữa các bạn? Cái này là đều kể ở trên rồi, đúng không? Còn cái gì mà chúng ta quên nữa nhỉ? Cái nói về infrastructure ấy, thì chúng ta cái từ infrastructure thì nó rất là rộng. Chúng ta nói đến cái technical ở đây là cái hệ thống về thông tin truyền thông, hệ thống mạng, hệ thống hạ tầng về điện thoại hay là các cái cáp. Thế thì cái đây là nó xếp vào loại là hạ tầng kỹ thuật nhé. Ví dụ như là thông tin truyền thông, telecommunication.
Đấy, còn một cái loại cuối cùng nữa là các bạn cũng đã nói đến rồi, đó là National Defense and Security Buildings, tức là công trình mà thuộc về phòng thủ an ninh quốc gia đấy. Đấy, thì cái loại này là loại đặc biệt phía dưới này. Cái loại này thì nó sẽ có cái cách quản lý riêng. Việt Nam thì sẽ có luật pháp riêng, hệ thống luật pháp và văn bản hướng dẫn thực hiện luật riêng cho cái phần National Defense này. Đấy, thế còn cái phần dân sự thì là phần 5 cái phần ở trên. Như vậy đây chúng ta sẽ có 6 loại nhé. Theo luật xây dựng chúng ta có 6 loại chính này. Thế thì đây là tên loại công trình, một số các cái từ vựng mà chúng ta thấy là khá phổ biến. Các bạn có thể ghi lại để chúng ta ghi nhớ cái phần này. Sau này có đi làm nghề thì các bạn cũng sẽ xây dựng một trong những cái công trình dạng này thôi. Ta không thể có dạng nào khác đâu. Thường là sẽ một trong 6 cái loại này. Nếu các bạn làm ở bên quốc phòng, bộ quốc phòng thì những công trình mà an ninh quốc gia thì thường là phổ biến. Thế còn bạn nào mà làm về giao thông thì làm những công trình mà chúng ta vừa liệt kê ở đây, đúng không? Đường xá, cầu cống, cảng biển, sân bay hay là nhà ga, đường ray. Thế còn về công trình dân dụng thì đấy, thì những công trình mà chúng ta thường phổ biến. Còn công trình công nghiệp thì rõ ràng là cũng rất là nhiều, đúng không? Mà mỗi công trình này thì thường nó sẽ có một cái dạng đặc thù khác nhau. Không ông nào là giỏi tất cả các loại công trình này, kể cả thiết kế hay là thi công hay là làm những công việc hay là tính dự toán nữa, đơn giản tính dự toán. Chẳng có ông nào mà làm gọi là giỏi tất. Thường là ông chỉ giỏi một hoặc hai các loại công trình hay làm thôi, đúng không? Chúng ta làm quen thì chúng ta biết là công trình này là chúng ta thạo thôi. Không có một kỹ sư nào khẳng định là ông có thể làm tất cả loại công trình này. Thì đây là loại công trình nhé, nó gắn theo cái mục đích sử dụng của công trình. Rồi, các bạn có hỏi thêm gì về nội dung cái buổi học đầu tiên hôm nay không? Hôm nay chúng ta dừng ở đây thôi. Bạn nào đã có những cái câu phát biểu từ đầu giờ nhé. Nội dung phát biểu là gì thì các bạn tóm tắt lại, các bạn ghi vào mục chat. Ghi vào mục chat ở đây này, để nhắc lại mình nhớ để mình vào điểm quá trình. Thì chúng ta cũng sẽ làm cái cách này cho buổi sau nhé. Khi các bạn mình nói lại là khi các bạn muốn phát biểu này, muốn đặt câu hỏi, một là các bạn nói trực tiếp vào mic, hai là các bạn đánh vào mục chat ở trên này. Tại vì cái mục chat này thì nó là phần gọi là hay hơn so với giảng dạy ở trên lớp. Trên lớp thì các bạn chỉ có thể nói trực tiếp thôi, đúng không? Nhưng mà online thì các bạn vừa nói và các bạn vừa đánh cái mục chat ở đây. Nên là chúng ta có thể trao đổi bằng cách đó nữa. Đấy, thế thì các bạn có thể đặt câu hỏi, thậm chí trả lời câu hỏi vào mục chat đây. Thì nó sẽ tăng cái lượng tương tác nhiều hơn, cũng như là tăng cái thời lượng trao đổi nhiều hơn.